Nếu 2021 bạn bỏ ra một số tiền quá lớn để đi một chiếc PC thì bây giờ bạn chỉ cần bỏ ra một số tiền vô cùng hợp lý là bạn có thể sở hữu được một chiếc PC vô hiệu năng mạnh mà đẹp lung linh như thế này rồi. Với chip i5 12400X card 3060 mà giá lại rẻ bất ngờ, bạn còn chần chừ gì nữa? Vào thôi! Một chiếc game liên minh huyền thoại loại game quốc dân. Nay mình cầm Camille anh em ơi, chạy đủ mời chưa? Valorant thì sao anh em ơi, cầm súng quậy quá phê luôn. Chốt lại full bộ như thế này nhá, cấu hình ngon, chơi game mượt, đẹp lại lung linh nữa. Anh em nào quan tâm thì hãy để lại cho mình một comment bên dưới nhé.